Trong hành trình mới này, mời các bạn cùng Noah tới Ấn Độ. Liệu quá trình nhập cảnh Ấn Độ có phức tạp và những cạm bẫy nào đang chờ đón du khách? Tất cả sẽ được giải đáp trong video này và hy vọng sẽ giúp bạn nào đi Ấn lần đầu thuận tiện và tránh bị mất tiền oan ngay ở sân bay như mình. Nào, hãy bắt đầu hành trình thôi. Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang ở sân bay Nội Bài và chuẩn bị cho chuyến đi sang Ấn Độ. Hôm nay là ngày 25 Tết. Tại vì năm nay không có 30 nên có thể cân nhắc đây là ngày 26 Tết. Và năm nay là năm đầu tiên mình không ăn Tết ở Việt Nam. Mình cũng khá là tò mò, không biết là cái cảm giác ăn Tết ở nước ngoài sẽ như thế nào. Sân bay Nội Bài ngày Tết thì không đông lắm. Phần lớn là người Việt mình sẽ không đi ra nước ngoài ăn Tết, đúng không? Còn người nước ngoài về nước thì rất là nhiều. Hành trình của mình là sẽ bay từ Hà Nội đến New Delhi. Hiện tại thì có hai hãng chính đang khai thác đường bay thẳng. Đó chính là Vietnam Airlines và Vietjet. Lần này thì mình bay bằng Vietnam Airlines. Tại vì bây giờ đang là mùa lạnh ở bên Ấn, quần áo nhiều, cần có hành lý ký gửi. Vé Vietjet mà mua thêm hành lý ký gửi thì giá cũng xấp xỉ với Vietnam Airlines mà thôi. Chuyến bay của mình là VN971. Dự kiến sẽ khởi hành vào lúc 18 giờ 35 và tới New Delhi vào lúc 22 giờ 05, tức là thời gian bay khoảng 5 tiếng. Các bạn sẽ bảo là tính ra thì chỉ có 3 tiếng rưỡi chứ đâu mà 5 tiếng. Thì có một điều cần lưu ý thêm, đấy là múi giờ của hai nước khác nhau. Việt Nam có múi giờ là GMT+7, còn Ấn Độ là GMT+5 giờ 30, nghĩa là Việt Nam sớm hơn Ấn Độ 1 tiếng rưỡi. Ví dụ tính theo giờ mình bay đi là 18 giờ 35 thì bên Ấn mới có 17 giờ 05 thôi. Và khi mà mình tới Ấn Độ là 22 giờ 05 ấy, thì ở Hà Nội đã là 23 giờ 35 rồi. Tương tự các chuyến bay quốc tế khác thì khi check-in, hãng sẽ hỏi vé chiều ra khỏi Ấn Độ và visa hoặc là e-visa Ấn Độ. Cái việc mà xin e-visa Ấn Độ trực tuyến rất đơn giản và các bạn sẽ cần xin trước ít nhất là 4 ngày. Mình sẽ làm một cái video hướng dẫn chi tiết cách xin e-visa trực tuyến cho bạn nào cần sau nhé. Hiện tại thì thời tiết của Hà Nội tầm khoảng 24 độ. Cho nên là mình mặc như thế này thì cảm giác hơi nóng một chút. Tới New Delhi thì các bạn hãy nghĩ là nó cũng nóng đúng không? Nhưng mà thực tế thì New Delhi ở khu vực Bắc Ấn nên là hiện tại thì thời tiết lạnh hơn Hà Nội một chút. Khi nghĩ tới là du lịch Ấn Độ, mọi người sẽ nghĩ là đây là một cái nước khá là nguy hiểm. Thì mình cũng có một chút hơi lợn cợn về đất nước này. Tuy nhiên thì phải đi thì mới biết được. Bạn có tò mò xem là liệu Ấn Độ có nguy hiểm như lời đồn hay không và tình hình Ấn Độ như thế nào, thì bây giờ sẽ cùng mình lên chuyến bay này thôi. Cuối cùng thì mình cũng đã lên được trên máy bay. Cũng không biết có phải là do Tết không, nhưng mà hôm nay thì máy bay bị trễ mất 1 tiếng. Khoảng 7 giờ 20 thì mình mới bay, sang đến nơi sẽ là gần nửa đêm rồi. Chuyến bay này sử dụng máy bay Boeing 787 là loại máy bay to. Ở khoang phổ thông sẽ có 9 ghế mỗi hàng. Dịp này thì có vẻ đa phần là người Ấn họ đi về cho nên là máy bay gần như là kín hết chỗ. Khi lên trên máy bay thì sẽ có sẵn một chai nước, một cái chăn và một cái gối ở trên ghế như này. Sau đó lại được phát thêm một cái khăn ướt nữa. Vietnam Airlines vừa mới tung ra cái video hướng dẫn an toàn bay mới. Người nước ngoài thì họ rất thích thú và xem cái video này rất là tập trung. Ở đây cũng có màn hình hiển thị hành trình bay để mình có thể cập nhật thường xuyên xem là còn bao lâu nữa thì sẽ tới. Cửa sổ của máy bay này không đóng thủ công mà có nút bấm để điều chỉnh. Tuy nhiên nhìn ra ngoài ấy, thì mình thấy nó không được nét cho lắm. Sau khi ổn định độ cao, tiếp viên bắt đầu phục vụ bữa tối. Đây chính là đồ ăn tối của Vietnam Airlines. Có hai lựa chọn, một là lựa chọn chay và hai là lựa chọn không ăn chay. Hôm nay thì mình đói quá nên là mình sẽ không ăn chay. Đây thì sẽ có một cái bánh mì. Bên trong này thì có một cái hộp. Đây, có thịt gà. Món này chắc là món của Ấn Độ. Nhìn chung thì là ăn cũng tạm được thôi. Thì có một cái gói hạt nữa. A few moments later. Khoảng hơn 20 phút theo dự kiến của cái bản đồ này sẽ hạ cánh
Mặc dù đã mở cửa sáng tối đa rồi nhưng mà đây có cái cánh máy bay. Cả là cái cửa của mình có vẻ không trong mà cái cửa đằng sau, nên là chỉ nhìn được như này thôi. Sau khoảng hơn 4 tiếng bay thì mình đã có mặt tại sân bay Indira Gandhi. Nói chung là cũng rất là muốn xuống rồi, nhưng mà các bạn quan sát cái hàng xuống thì quá đông luôn. Sân bay Indira Gandhi có vẻ sạch sẽ và đẹp hơn là mình tưởng tượng. Bây giờ thì mình sẽ đi lần lượt từng bước làm thủ tục nhập cảnh nhé. Bước đầu tiên, dành cho những ai nhập cảnh lần đầu như mình thì sẽ có một cái máy này để lấy vân tay trước. Lúc sau ấy, khi mà mình làm thủ tục thì người ta sẽ không phải lấy nữa. Như vậy là sẽ tiết kiệm thời gian hơn. Bước đầu tiên mình sẽ scan passport ở đây. Sau đó thì sẽ có các cái yêu cầu để scan 2 ngón cái, bàn tay phải và bàn tay trái. Ở đây thì cũng sẽ có một cái anh như thế này hướng dẫn này, nên là các bạn nếu mà đến bỡ ngỡ thì cũng không có gì sợ đâu. Không hiểu sao mà cái máy này mãi mà không đọc được vân tay của mình luôn. Mặc dù mình thấy là vân tay của mình rất là nét. Không biết có ai cũng bị như thế này không. Trong này cũng có cả máy để lấy mật khẩu wifi. Bạn sẽ cần scan hộ chiếu, sẽ có một cái tờ mật khẩu dùng riêng cho từng người. Sau đó thì bạn chỉ việc kết nối wifi thôi là xong. Tuy đông người nhưng mà mạng mình thấy là wifi rất nhanh luôn. Bước thứ hai, sau khi đi một đoạn thì sẽ đến một cái khu vực để điền phiếu nhập cảnh. Ở cái khu vực này các bạn sẽ lấy phiếu ở mỗi một cái hộc như thế này. Rút kinh nghiệm cái lần sang Thái bằng đường bộ mọi người tranh nhau bút. Ở đây cũng thế nhé, nên là mình có mang sẵn bút rồi. Phiếu này thì cũng đơn giản thôi, mình có chụp mẫu ở đây để các bạn nào cần thì tham khảo trước. Tương lai thì kiểu gì mình nghĩ họ cũng sẽ thay thế bằng phiếu nhập cảnh online. Cho nên là nếu mà các bạn nào chuẩn bị bay thì hãy cập nhật xem là đã có cái phiếu online chưa. Tới bước thứ 3, bây giờ là chính thức được chào đón tại Ấn Độ rồi đây. Khu vực này thì hạn chế máy quay nên là mình sẽ chia sẻ chay nhé. Như mình thì mới có ETA, tức là giấy cho phép nhận e-visa, nên mình sẽ cần vào cái khu vực riêng ETA đấy. Nhìn chung thì họ không hỏi gì mình nhiều. Có điều là mình lấy vân tay mãi không được. Chắc là do trục trặc từ cái bước trước. Nhưng mà cuối cùng thì họ vẫn chấp nhận. Và đây thì chính là cái e-visa của mình ở trên hộ chiếu. Sau một hồi không lâu lắm thì mình đã làm được xong thủ tục nhập cảnh. Mình thấy là nó không lâu như mình tưởng tượng. Wow, bước ra một cái là có các cái cửa hàng hiệu với các bạn trông rất là hoành tráng luôn. Cơ mà bây giờ thì mình phải đi lấy hành lý cái đã. Ra tới nơi thì mình cũng không phải chờ nữa, bởi vì chắc là thủ tục nhập cảnh lâu quá nên là họ đã gom luôn những cái người nào mà chưa lấy hành lý ở một góc rồi. Ra ngoài sân bay này, nếu mà bạn nào mà lúc nãy chưa lấy mã wifi thì có thể lấy ở đây cũng được nhé. Bây giờ nhiệm vụ đầu tiên rất quan trọng, đấy là đi đổi tiền. Ấn Độ thì sử dụng đồng rupee, ký hiệu là INR. Mình đổi ở ngay cái Central Bank of India ngay ở ngoài này. Mình đã đổi sẵn đô ở Vietcombank rồi. Bây giờ thì đổi tiền từ đô sang rupee. Tỷ giá ở sân bay hôm nay là 1 đô đổi được 80 rupee. Nếu mà làm tròn theo tiền Việt thì 1 rupee sẽ xấp xỉ là 300 đồng. Mình làm tròn 300 đồng cho dễ tính. 1.000 rupee là khoảng 300.000. Đổi ở sân bay thì tỷ giá theo mình nghĩ thì chắc chắn sẽ không tốt. Nhưng được cái là yên tâm là tiền thật. Có điều là mình đã đổi ở đây hơi nhiều, tới 250 đô lận. Bây giờ có tiền rồi thì mình sẽ mua sim điện thoại. Ngay khi bước ra ngoài sân bay rẽ bên trái, đấy chính là nhà mạng Airtel. Ở đây thì rất đông khách và họ chỉ để một cái gói chung này cho dễ bán thôi. Đấy là 500 rupee thì được dùng trong 28 ngày, mỗi ngày có 1,5 GB. Về sau mình kiểm tra thì còn có phút gọi trong nước nữa, nhưng mà mình cũng không quan tâm lắm, chủ yếu là 4G thôi. Tính ra thì cái sim này là 150.000, cũng không quá đắt đâu, nhưng mà phải chờ siêu lâu luôn các bạn ạ. Thủ tục đăng ký sim của họ rất là lâu như cái phim Cô dâu 8 tuổi ấy. Mất khoảng 20 phút tính cả lượt chờ đợi thì cuối cùng mình cũng xong. Mình nghĩ như mình là nhanh rồi đấy, có người phải chờ lâu hơn. Có tiền, có sim rồi, bây giờ là tìm đường về khách sạn.
Mình đã đọc một số kinh nghiệm đi xe và họ có nói là tuyệt đối không nên ra ngoài đi taxi trừ khi bạn có khả năng mặc cả rất tốt. Nhưng bây giờ thì rất là trễ rồi. Tính theo giờ Việt Nam là đã là gần 2 giờ sáng rồi. Cũng muốn đặt gì thật nhanh để đi về thì có thấy mấy cái quầy taxi trả trước. Mình có loáng thoáng nghe nói rằng là quầy trả trước này ấy thì giá cũng sẽ tạm được. Nhưng mà không ngờ đây chính là cái cú lừa đầu tiên. Khi mà trao đổi thì họ nói là cái khoảng cách từ đây đến khách sạn là tầm 8 km. Thêm nữa là cái nhóm mình là 4 người và nhiều hành lý, nên là phải đi một cái xe to một chút, tức là mất khoảng 1.500 rupee. Cả nhóm thì cũng phân vân là 1.500 rupee, khoảng 450.000 tiền Việt thì có đắt không. Nhưng mà ai cũng mệt rồi nên là cũng gật đầu đồng ý. Lúc sau thì mình đăng ký Uber bằng cái sim mới, giá trên Uber chỉ có vài trăm rupee thôi. No, God, please, no! Nhưng mà thôi, lỡ đưa tiền rồi, dặn lòng mình rằng là biết đâu tài xế có khi lại ngon lành. Đây chính là sảnh bên ngoài của sân bay. Trước đây thì mình có nghe đồn nó rất là nhộn nhạo, nhưng mà bây giờ chắc buổi đêm nên là mình thấy không tới nỗi như tưởng tượng. Đây rồi, bọn mình sẽ đi bằng cái xe này. Xe này là loại xe nhỏ, bên trên thì có thể để vali như thế này. Lên xe thì bạn lái xe cũng nhiệt tình hỏi chuyện, nhưng mà còn phải hỏi đi hỏi lại, xem đi xem lại tên khách sạn của bọn mình. Tức là họ cũng không biết chính xác là sẽ đưa bọn mình đi đâu. Give me your bill. I will check. Lòng vòng mãi, cuối cùng thì bọn mình cũng tới được nơi. Nhưng mà với cái giá cắt cổ như thế mà lái xe vẫn còn xin tiền tip. Hèn gì mà mấy cái quầy này nó vắng như chùa Bà Đanh vậy. Đây chính là khách sạn Airport Hotel Grand. Bọn mình chọn khách sạn này bởi vì nó khá là gần sân bay. Giờ mục tiêu chỉ là tắm táp sơ sơ cái là ngủ được luôn. Đây chính là phòng mình được dẫn vào. Mình vẫn cố quay mặc dù rất buồn ngủ để các bạn thấy là nó cũng sạch sẽ, không tới nỗi. Nhưng mà cái biến cố chưa dừng lại ở đây. Mình vẫn phải chuyển phòng. Bây giờ là 1:30 sáng giờ Ấn, tức là tầm khoảng 3 giờ tới Việt Nam. Mình lại phải chuyển sang cái phòng này vì phòng bên kia không có nước nóng. 4 giờ sáng thì họ mới có cho nước nóng, còn phòng này thì lúc nào cũng khó. Phòng mới bên này thì mình thấy cũng ổn, quan trọng là có nước nóng. Nhiệt độ ở đây bây giờ là tầm khoảng 8 độ. Nên nếu mà không có nước nóng thì cái việc tắm nó khá là cực hình ấy. Ổ cắm điện phổ biến ở bên Ấn sẽ là ổ này. Có 3 cái chân tròn. Vì vậy cho nên là khi mà các bạn mang đồ đi Ấn thì nhớ lựa chọn các cái sạc phù hợp. Với cái đầu sạc mà 2 chân tròn thì vẫn có thể cắm được ở bên này. Nhưng nếu mà sạc nào mà là chân vuông thì là thôi đấy. Bây giờ mình sẽ tổng hợp lại tất cả các kinh nghiệm mà mình rút ra được trong cái video này. Đầu tiên đó là các bạn hãy xin cái ETA trước ít nhất 4 ngày so với ngày bay và in ra. Thứ hai, hãy mang theo bút để khi các bạn viết tờ khai thì nhanh hơn. Thứ ba, chỉ đổi một số tiền nhỏ vừa đủ dùng ở sân bay mà thôi. Thứ tư, cân nhắc mua sim ở các đại lý của Airtel nếu mà chưa cần gấp. Thứ năm, tuyệt đối tránh các cái quầy taxi trả trước trong sân bay. Hãy cài các app như là Uber hoặc là Ola. Và ghi nhớ một điều là giá taxi của Ấn Độ siêu rẻ. Thứ sáu, hãy mua cổng chuyển đổi ổ điện hợp với cả là ổ điện của bên Ấn Độ. Nếu bạn thấy những cái kinh nghiệm này hữu ích thì nhớ nhấn theo dõi kênh của mình nhé. Nói chung là hành trình ngày đầu hơi bão táp một chút, còn các bạn thấy Ấn Độ như thế nào? Hãy để lại bình luận ở phía dưới nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.